Ôi. Ôi. Đỗ trường với mau thực hồi gì những đỗ trường này chưa nó chuông hả Chứ mới trời ở đi mau cái lẽ mà vừa tiên vô nữa lẽ được như gì vừa xéo ra tay mình Ăn ít bọ một khám lặt tôi này tôi nết chặt rồi cho mình túc túc này mình